Alright, today's IMAT Chemistry time, another online lesson. Okay, so let's do question 470. Can you hear me? Well, everything's clear? Dạ nghe. Okay, perfect. I hear you very well too. Which of the following statements about the reaction between cesium and fluoride are correct? I hear my voice like echoing. Alright, so number one, it's an exothermic reaction and therefore requires catalyst. Nó là một cái phản ứng mà tỏa nhiệt và vì thế nó cần phải có chất xúc tác. Cesium and fluoride. CS, cesium and fluoride. So if you check the periodic table, you can see what cesium looks like. Periodic table. So cesium, it's CS. Cesium, where is that? It's here. It's group 1, right? Yes. Nhóm 1. And fluoride is all the way here. Group 7. So what can you say about cesium and fluoride then? Nó tạo muối thôi, đơn giản tạo muối thôi. It's normal, it's just basically creating salt, right? Yes. Does it require catalyst? No. Well, normally these two, they are very, they require at least heat, you know. Ít nhất phải có là nhiệt độ đó. So that heat is actually a catalyst. But this is not the reason, right? Nó tỏa nhiệt đấy, nhưng mà có phải là do tại vì nó cần xúc tác không? Nó không có liên quan, right? It's an exothermic reaction, but this is not the reason. It's not the reason, right? But we will see, okay? Không phải là cái lý do tại sao mà tỏa nhiệt là cần catalyst. It's not the reason for this one. Number two, it results in formation of a salt. Nó dẫn đến sự tạo thành muối. What do you say? Dạ đúng. True. Yes, it's true. So number two is true. Number three, the addition of water will make the reaction safer. Sự thêm nước vào sẽ làm cho cái phản ứng này nó an toàn hơn. So remember group 1 metals, when you put water in there, what will happen? Nhóm 1, kim loại bỏ nước vô có chuyện gì xảy ra? Bị reset. Think about it. Nhóm 1 ví dụ natri bỏ nước vô có chuyện xảy ra. Like for example sodium, we put in there, what would happen? Nó sẽ gì? When sodium put in water, what would happen? Nó tỏa nhiệt. Yes, and it react with the water, right? Yeah. Nó sẽ phản ứng với lại cái nước đó luôn. And that is not what you want. So cesium would explode in the water to become cesium hydroxide. Nó sẽ nổ tung luôn ở trong nước để tạo thành cesium hydroxide như thế này. Chứ nó có phản ứng với fluoride không? Does it react with the fluoride? With water? No. No, it will react with the water first. And it react explosively. Explosively, so it's not safe at all, right? Nó phản ứng một cách mà giống như nổ tung luôn á. Nó có safe không? Nó có an toàn không? Dạ không. Không hề an toàn chút nào. So number 3 is no. So the only the one was the correct one? B. Is it B or is it D? Careful. Can you check that please? Hồi nãy cái số 1 có đúng không thầy? I don't know. You check the answer. Check. B. They say that only number 2, right? Because this is not the cause and effect. This is not the reason why it requires catalyst.
Này không phải là cái lý do tại sao nó lại cần catalyst. So only 2 is correct. Very good. Question 471. Which of the following statements is generally true about stable isotopes? Stable isotopes. Những đồng vị bền chắc. Thì cái nào là đúng về đồng vị bền? Number 1. The nucleus contains an equal number of neutrons and protons. Cái hạt nhân đó, nó chứa cái số lượng neutron bằng số lượng proton. Number 2. The nuclear charge is equal and opposite to the peripheral charge due to the orbiting electrons. Cái điện tích của cái hạt nhân, the nuclear charge, cái điện tích của hạt nhân á, nó bằng và nó đối nghịch với lại cái điện tích mà nằm bên ngoài. Peripheral, it means like outside. Due to the orbiting electrons. Điện tích bên trong hạt nhân nó bằng và nó đối nghịch với lại cái điện tích bên ngoài do là những cái electron vào xung quanh. Điện tích hạt nhân tức là có dương thôi. Nuclear charge only like, positive because of protons. Peripheral charge is due to the electrons. Điện tích bên ngoài đương nhiên là do cái đám mây electron, nó sẽ là âm. Is it equal and opposite? Nếu mà hai đó bằng nhau tức là nguyên tử nó neutral, nó trung tính. If the inner nuclear charge and the peripheral charge are equal and opposite, it means the atom is neutral. What do you think? Isotope mà bền. Okay. Normally let's say carbon 12-6. Bây giờ coi cái đồng vị carbon 12-6 thử xem. Nó có điện tích không? Carbon 12-6, does it have a charge at all? No, it doesn't, right? So number 2 Yes. can be right, okay? Can be true. Nhìn chung là đúng. Number 3, they can all undergo radioactive decay due to more stable isotopes. Chúng đều có thể trải qua cái gọi là radioactive decay, phân rã phóng xạ, hay là phân hạch. Chúng đều có thể trải qua phân rã phóng xạ thành những cái đồng vị bền hơn. Bây giờ nó đã bền sẵn rồi thì liệu nó có phân hạ rã nữa không? If it's already stable, does it decay further into more stable isotopes? No. No, it doesn't. So number 3 is wrong. Số 3 sẽ sai. Now we need to look at number 1. Is it true or wrong? Right or wrong? Does it have to contain the same number of neutron and protons? Có bắt buộc là phải chứa số lượng neutron và proton bằng nhau không? Nghĩ cái đó. Ủa, neutron với proton. No. No, because look at the case of let's say chloride 34. Let's say chloride 34 17 and chloride 37 no 38 17. Bây giờ nhìn trường hợp này xem. If you look at this case, you can see that it all have 17 protons, but the number of neutrons are different, right? Mình nhìn vào hai trường hợp này, chloride 34 17 và chloride 38 17. Nó đều có là cái số Z là 17, tức là số proton 17. Nhưng mà cái số A nó khác, chứng tỏ là cái neutron nó khác, right? Tức là liệu có bắt buộc là nó phải có bằng số neutron và proton không? Hai cái này là hai cái đồng vị bền của chloride. These are the two stable isotopes of chloride.
but they have a different number of neutrons and protons. So number one, is it true? No. It's not. So I think, so what do you think? Only two, right? Yes. Can you check it out? It's for the it's B. Phải B không? B. Very good. Very good. Okay, next question. Let's make it bigger. Question 472. Why do most salt have a very high melting temperatures? Tại sao phần đông các muối nó có cái nhiệt độ nóng chảy rất là cao? Okay, so tell me, the melting point and boiling point. Melting point and boiling points are both physical characteristics. Cái này đều là những tính chất vật lý hết á. Nhiệt độ sôi và nhiệt độ nóng chảy đều tính chất vật lý hết. So what causes a high melting point then? Cái gì nó gây ra cái nhiệt độ sôi cao và cái gì gây ra nhiệt độ nóng chảy cao? So what causes the molecule to bind together? Cái gì nó gây cho các phân tử nó dính lại với nhau để nó có nhiệt độ cao, nhiệt độ nóng chảy cao? What binds the molecule together so that they have high melting point? Việt Anh? Cái gì gây ra nhiệt độ nóng chảy cao? Cái gì nó dính những cái phân tử lại với nhau? Cái gì nó kết dính những phân tử lại với nhau để nó có được nhiệt độ nóng chảy cao? Nó chính là liên kết liên phân tử. Những cái liên kết mà giữa các phân tử với nhau á. It's the bonding between the molecules itself. For example, if we have ionic bonds. Nếu mà có liên kết mà ion với nhau á, thì nó sẽ rất bền. If you have ionic bonds, the molecule should have a very high melting point, right? Now let's check A. Their surface is able to radiate away a significant portion of heat to the environment. Cái bề mặt của những cái muối này có thể khuếch tán ra, radiate away, radiation, phát tán ra, radiate away, phát tán ra một cái lượng nhiệt rất là đáng kể đến môi trường. Is this the reason why salt have a very high melting temperature? Này phải lý do không? No. It's not the reason. Okay, correct. B. There are strong electrostatic attractions between the positive and negative ions. Có những cái lực mà strong electrostatic attractions, nó gọi là những sự hấp dẫn hoặc là lực hút, tĩnh điện. Electrostatic là tĩnh điện nha, because static means like they stay the same. Tĩnh, electro, điện. There are strong electrostatic attractions between the positive and negative ions. Có những cái lực hút tĩnh điện giữa những cái ion âm và ion dương của cái muối đó. Is that the reason why I have a high melting temperature? Yes. Yes, it is. Giữa ion âm và ion dương, nó ví dụ natri cộng, Cl trừ chẳng hạn. Like for example, sodium plus and chloride minus, very strong electrostatic attraction. It keeps them together, they don't melt easily. Nó giữ chúng lại với nhau, nó không có dễ dàng nó bị chảy ra đâu. C. The covalent bonds holding them together are very strong. Những cái liên kết hóa trị mà giữ chúng lại cùng nhau thì rất mạnh. Phải hóa trị không? Is it covalent bonds? Dạ không. No, it's not covalent. It's ionic actually. Nó là liên kết ionic, ion mới đúng. D. Their intermolecular forces are very strong. Những cái lực mà liên kết liên phân tử của chúng thì rất là mạnh.
One. Yes. Oh well, it's true. But which one is it's more true than cái nào đúng hơn nhỉ? Cái B đúng không? Well, B, the attraction between positive and negative ions. Because salt, when we talk about melting temperature, they are not yet dissolved into ions, right? Khi chúng ta nói về muối á, và nói về nhiệt độ nóng chảy á, tức là nó chưa có hề hòa tan trong nước để trở thành ion, right? Tức là trong trường hợp này mình đã có nói về ion âm và dương được đâu. So it means that in this case we cannot talk about positive or negative ions yet, isn't it? Yes. So I think, what do you think? Is it D? Can you check? D. B is actually a question to bait or to trick you. Câu B nó chỉ là một cái câu để mà giống như để lừa mình thôi. To trick you only. Because salt, when we talk about melting point, they are not yet dissolved in water to become ions yet. Okay? Đã gọi là muối và nói về nhiệt độ nóng chảy, tức là lúc đó nó là cái cục muối, nó chưa có tan trong nước để thành ion đâu. So for this one is D. The molecular forces are very strong. Okay, question 473. 473. A bottle of water contains 306 milliliter of pure deionized water. How many protons are in a bottle from the water? We have Avogadro constant is 6 times 10 to the power of 23. Bây giờ một cái chai nước đi, tôi cho là nó chứa 306 ml mà nước không bị ion hóa mà nó tinh khiết luôn. Pure deionized. So basically, what is deionized? Deionized. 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 Deionized water, nó là nước chưa bị hóa thành ion, tức là nó là nước H2O tinh khiết luôn á. Tức là nước nó chưa bị thành H cộng và H trừ nha. It means this water is not yet ionized into H plus and OH minus. It's just water, nó chỉ là nước thôi. Okay. And then how many protons are in the bottle from the water? Nó hỏi có bao nhiêu proton, tức là bao nhiêu H cộng. So you talk about protons means like H plus. Bao nhiêu ion H cộng trong cái chai nước từ nước. So this question requires some knowledge about ionization of water. Okay, cái câu này nó cần những cái gọi là kiến thức về sự ion hóa của nước. So let's first look at this one. Hãy share màn hình, share cái whiteboard bảng đen nha. Nè. So first you see water. If you put it simply, water will slowly ionize into H plus. This is in aqueous solution. And this is like liquid form, okay? Dạng lỏng. And then we have water. Isn't it? I don't write very well with my okay, I don't write very well, okay? With my mouse. Với con chuột thì hơi bị khó vẽ. Anyway.
So we have something. The water has a pH of 7. You know that, right? Độ pH của nước nó là khoảng 7. So what does pH means? pH is minus logarithm trừ log của nồng độ H cộng, trừ minus logarithm of the concentration of H plus ion. You know this one, right? Yes. So what does it mean? The concentration of the H plus in water, it's equal to 10 to the power of minus 7 mole per liter, right? Is that true? And also equal to, this one is like OH minus. This one is OH minus. So what does it mean now? Chúng ta có nồng độ nó nè, chúng ta có thể tích của nó nè. We have the concentration, we have the volume. What can you calculate? Giờ mình có thể tích nè, có nồng độ mol nè, bây giờ tính được cái gì? Việt Anh. We have the concentration. We have the volume already. Chúng ta có nồng độ rồi, chúng ta có thể tích rồi, bây giờ tính được cái gì? Tính mol. Tính số mol thôi. Tính số Yeah, mol. you can calculate the moles. The number of moles of the H plus is basically equal to C concentration in molar concentration times volume, right? Yes. So this one is 10 to the power of minus 7 times this one has to be in liter. Cái này bắt buộc phải là liter nha. So 0.306. So you should get to how many this one? Let me see. So 10 to the power of minus 7 is actually 0.000 moment. Oh yeah, it means 0.00600 and then number 1 as well. And then times 0.306. You should get to this number. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3.06 nhân 10 mũ 8. It's 3.06 times 10 to the power of minus 8. Isn't it? Mole. Isn't it? There you go. You have the moles already. Bây giờ có số mol rồi thì làm sao nè? You have the moles already. What can you do? They ask for how many protons are there. So you have to use an Avogadro constant. Phải dùng cái hằng số Avogadro. Bây giờ thì chúng ta làm sao đây? So according to Avogadro constant, một mol của bất kỳ cái gì, one mole of anything has how many? 6 times 10 to the power of 23, right? Yes. Let's just say that. So you should have so now 3.06 times 10 to minus 8
should leads to how much? You have to find it, right? Yes. So just a moment, please. Okay, so this one you have to times this 6 to the power of something. Anyway, so 3.06 times 6, you should get to 18. You should get to 18 something. 18.36, right? To the power of, okay, 23 minus 8 is 15, isn't it? Yes. However, you have to put the number in a way that looks like one of the answer here. Mình phải làm sao đó mình biến cái câu trả lời một trong những cái này. So, okay, we have to find a way to convert this one. So basically, it's 1.8 times minus. No, this is plus 6 plus 15 actually. Cái này cộng 15. So it's near to what answer? I don't think it's near to any answer here. I think there's something wrong in the way we do it. Có cái gì đó sai sai trong cách mình làm chăng? Maybe. Okay, let's look at it again. pH 7. This is the concentration of H plus. Mole of H plus is cm times V. It's liter. And you have this is the moles. Okay, moles of H plus in there. One mole has this much. Okay, so we have this moles. Nhân hai này vô nha. Yeah, just time each other like this one. I don't understand. Why can we get it wrong? Không có câu đáp án luôn á. Pure deionized water. Okay, anyway, what's the answer? Can you check the answer, please? E. They say A, huh? Interesting. E. Sorry? E. E. E thằng. Phải đọc cho rõ, trời, you have to speak clear, come on. E is like 10 to the power of 26. But how do we get there? Coi lại cái đáp án. Just check the the way they solve it. Can you? Strange. Em gửi thầy nha. Say again. No. Sao ra được 26 nhỉ? How could it be 26 something? Anyway, let's not spend too much time in this question. We should get back to to solving things now. Okay, let's do 474. 474. On analysis, an organic substance is found to contain 41.4% carbon, 55.2% oxygen, and 3.45%
hydrogen by mass. Which of the following could be the empirical formula? Empirical formula, nó gọi là công thức nguyên đó. Hợp chất này là cái gì? So, phân tích thì một hợp chất hữu cơ được thấy là chứa được 41,4% carbon, 55,2% oxygen và 3,45% hydrogen về khối lượng by mass, okay? So it means you divide this number to the moles, to the molar mass, you should get to moles. Vậy thì cái nào đây? Can you answer this one? Ráng giải đi. Just try to solve it. I got like 1:1 ratio. Đây là 1:1 ha. So 1:1 ratio, interesting. So it means all of these numbers, C, O and H must be the same. Tức là những cái số này nó phải bằng nhau hết nha. So which one is that? D. D, very good. 444, 111 or 444, yeah. It means all these numbers must be equal. So D is the correct answer. Can you check, please? D. Okay, let's do this one now. Question 475. A is a group 2 element and B is a group 17 element or 7A. Bây giờ A là một nguyên tố nhóm 2 tức là 2A đó. Còn B là một nguyên tố nhóm 17 tức là nhóm 7A. Which row best describe what happened when A react with B? Hàng nào miêu tả tốt nhất điều gì diễn ra khi mà A nó phản ứng với lại cái B? So which one is reduced, which one is oxidized? Cái nào nó bị khử, cái nào bị oxy hóa nè. So let's just take an example, okay? Bây giờ cho ví dụ đi. Group 2 element, let's say calcium. React with group 17, let's say chloride. We will have calcium chloride, isn't it? Đúng không? Ví dụ thôi. Just an example of group 2 element and then group 7A. So, which one then? Nhìn hết cái option, thấy cái formula nào nó đúng. Look at all the options, look at the formula, which one applies then? Only answer C, right? C. Chỉ câu C thôi. But let's look at the option C now. Is B reduced? Cái B nó có bị khử xuống không? So B here, it's the chloride at zero. At zero oxidation number. Số oxy hóa của chloride ở trong phản ứng này bằng 0. Nó xuống là chloride trừ 1. Oh yeah. Cr minus, it's become at -1 oxidation number. Okay. So 0 become -1. Very good. So it's get reduced, right? Nó giảm xuống, bị giảm xuống. Is the answer C? Can you check, please? C. Very good. There you go. Got it. Now, next question. Question 476.
How many aliphatic structural isomers are there with a chemical formula C2H4O2? So we have the word aliphatic. Aliphatic means like straight chain. Mặt thẳng. Aliphatic means like it's not aromatic. Aromatic là mặt vòng thơm. Aroma mà mùi hương, mùi thơm. Aromatic means like it's like a circle, you know, like a benzene structure, nhìn như dòng benzene vậy đó. Like a benzene structure. Okay, but aliphatic, straight chain, mặt thẳng. Có bao nhiêu cái structural isomers? What is structural isomer? So structural isomers là đồng phân, nó gọi là đồng phân cấu trúc. Đồng phân cấu trúc. Có bao nhiêu đồng phân cấu trúc mặt thẳng với cái công thức hóa học là C2H4O2? Okay, let's try that one now. Can you? Phải vẽ ra Phi. Yeah, you have to draw it out. Phải vẽ ra mới biết được. Bốn cái. You have 2 oxygen first. So this is the obvious first one, isn't it? Cái này là cái mà rõ ràng cái đầu tiên rồi đấy. Acetic acids. And when this carbon jump to here, you have another one. Cái carbon này nó chạy qua bên đây, nó lại có một cái khác nữa. So you have H. Một cái S, một cái ester. This is an ester. This is a carboxylic acid. This is the ester. Well, let's see now. Có thể có hai cái nhóm hydroxide. You can have hydroxide at the two sides, I guess. But then this one should be, nó có 4H à. There are only 4 hydrogens, so this one should be double bond, isn't it? Okay, so this is the third one. But to be honest with you, this structure is not stable. Cái cấu trúc nó không bền đâu. The structure is not that stable. We can try other things. Bây giờ nếu mà cái OH này, like if this OH jump to the next carbon, what would happen? Nếu cái OH này nó nhảy lên cái carbon tiếp theo, có chuyện xảy ra không? So we would have no double bond. And then but the problem with this one is this one, right? Cái vấn đề của cái cấu trúc này là cái CH này nó không có jump được. So the problem with this one is we cannot have a double bond here. Mình không thể nào có double bond này được. We cannot have a double bond here. And without double bond here, you won't have like 4H. So this structure is a no. Cấu trúc này là không được. So what else then will we have? But we have more than 2 for sure. Sure là hơn 2 đó. So what will happen if the oxygen is in the middle? Cho cái ôm vào giữa đi.
If I was in the middle. Yeah, but we would have the same like this one. Nó sẽ lại ra một cái công thức y chang này thôi à. So there has to be another one, I think. Is there any other way? Có cách nào khác không? Aliphatic, ok. Nó phải là về mặt thẳng nha. Khó rồi. It's just three, but we have more than two, yeah. So what's the fourth one then? Nó phải có một cái số 4 nè. Nào đó mới chọn cái E được. Has to be the fourth one, so we can choose number 4, I think. Okay. So there's no way to have like any kind of circle or triangles, anything. Không có khả năng có được những cái vòng tròn hay là tam giác hay cái gì cả đâu. So it's not as possible to have those things. We have Easter here. We have alcohol ready. But this one is not a stable structure either. Cái này nó không phải là một cái cấu trúc bền đâu. It will break down into something like up here. Okay, what's the answer? Check, please. Four. They say 4, right? So there should be a fourth one. Nó nên có một cái cấu trúc số 3, số 4 rồi đó. That we don't know of. So what could that be then? Let's see now. We thought about, okay, OH like this, yes. Hai cái OH ở ngoài đúng không thầy? We mean you want to have two OH at the side? You mean the fourth one that I draw here? Ý em là cái thứ tư mà thầy vẽ đâu được đâu, nó không theo đúng kỷ luật. It's not. Cái đó nhưng mà liên kết đôi thôi, để cái ở ngoài nó là CH2. You want CH2 at the outside? Yes, and then what else? And then liên kết đôi. Double bond. C. And 2OH. Oh well, 2OH. Yeah, this one can happen, I guess. But not very stable. Nó không phải bền lắm đâu. But this one can briefly happen, I think. Yeah, it can happen. So 4. Okay, good. Very good. You have 4 already. Okay, good now. Clear. All right, let's move on to 477. Which of the following statements refer to a catalyst? Những cái câu nào sau đây nó liên quan đến một cái chất mà gọi là chất xúc tác. Liên quan đến một chất xúc tác. One, a species, một cái giống loài hay là một cái vật thể hay là một cái thể
hay là một cái thứ nào đó that is unused in a chemical reaction, một cái thứ nào đó không được sử dụng trong phản ứng học. Is it unused in a chemical reaction? Yes. Unused means it's useless. You cannot use it. Nó không thể nào sử dụng được nó, vô dụng. Is it unused in a chemical reaction? Yes. Yes. Okay. Okay, so it's unused is wrong, okay? Because of course catalyst is used for the reaction. Đương nhiên là chất xúc tác sẽ được sử dụng trong phản ứng học rồi để nó xúc tác phản ứng. Nhưng mà nó chỉ không bị mất đi thôi. The catalyst is not lost in any amount, okay? But it's actually used in the chemical reactions to catalyze a reaction. So number one is wrong. Number two, a species that lowers the activation energy of a reaction. Activation energy. Nó gọi là năng lượng kích hoạt. Một cái thứ mà nó làm giảm năng lượng kích hoạt của một phản ứng xuống. Is that? Yes. Nó nói sao thì năng lượng sẽ Năng thấp lượng kích hơn. hoạt nó thấp hơn, đúng rồi. Yeah, activation energy is actually lower, right? So actually it does lower the activation energy of a reaction. Number two is correct. Đúng nha. Nó có làm giảm năng lượng kích hoạt, năng lượng của một phản ứng xuống. Nó giảm cái ngưỡng nó xuống nó để mà phản ứng nó diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn. It lowered the activation energy down so the reaction could happen faster, easier. Okay. Number three, a species that moves the equilibrium position of a reaction. Một cái thứ mà nó di chuyển cái vị trí cân bằng của một cái phản ứng. Vị trí cân bằng. Equilibrium position of a reaction. So it means that it will move left or move right. Tức là vị trí cân bằng là sao? Nó chuyển chất qua bên trái, nó chuyển qua chiều bên phải chẳng hạn. Nó có chuyển ra cái phản ứng qua chiều bên trái hay bên phải dễ dàng hơn không? Does it help the reaction to go to the left side or the right side easier? No. No, it doesn't, right? It just helps the reaction happen faster, easier. Nó chỉ làm một nhiệm vụ duy nhất thôi, đó là nó làm phản ứng diễn ra nhanh hơn, lẹ hơn, làm lẹ hơn, dễ dàng hơn thôi, chứ nó không có liên quan gì đến bên trái bên phải cả. Okay, so number 3 is wrong, so the only correct answer is C, right? Check, please. A. Yes? A. They say A. They say a species is unused. Không bị xài trong một phản ứng học, vô lý. Unused. I think the way the wording in this book is sometimes misleading. Thầy nghĩ là cái cách mà nó dùng từ ở trong cái cuốn sách này đôi khi nó hơi bị misleading. Unused ở đây có thể có nghĩa là nó không có bị xài, nó không có bị mất đi. I think unused here means that they do not get consumed, or they do not lose in any grams or any amounts. So number one here is correct as well. If you think about it that way, nếu mình nghĩ cái kiểu nhưng mà nó muốn như vậy thì là câu 1 là đúng.
Cái câu mà em gửi cho thầy cái trên Zalo á, thực sự á, mình đã hiểu sai cái chữ proton của nó. Proton không phải H cộng. Proton trong nghĩa mà của y học mới là H cộng. Còn proton trong nghĩa hóa học nó nghĩa là cái proton thôi. I think we misunderstood the last question. The question about something here. Where is that? Here. 473. Proton here just mean protons, not electron. It's electron protons, not H plus like in medicine. We misunderstood it. Yep. So if you answer it in the way they say, okay, they say what? They say that 306 milliliter of pure water means 306 gram. Ý nó muốn nói là 306 ml của nước, nó nghĩa là 306 gram nước. Equivalent to 17 mol of water, tức là bằng 17 mol nước. And so every mole is like this one, so you take 17 times this Avogadro number. You have the number of molecules present, which is 1.02 times 10 to the power 25. Nhân cho số Avogadro sẽ ra được là số nguyên tử hiện hữu, và là 1 nhân 1.02 nhân 10 mũ 25. And look at water. H2O. You can count the number of protons in there. Mình đếm cái số lượng proton như trong cái H2O đi. Thì oxy là 16,8, tức là có 8 proton. H là 11, nhưng mà hai cái suy ra được là tổng cộng là 10 protons. So if you count the number of protons in there, oxygen is 16,8, so it means it has 8 protons. Every hydrogen is 1 proton, so 2 hydrogens, so totally you have 10 protons, 10 proton tổng cộng. So 10 protons and times the number of molecules present, you would get to the answer E. Mình nhân cái số lượng mà nguyên tử mà hiện diện nhân với số proton 10 của nó sẽ ra được cái E là 1 nhân 10 mũ 26 này. Okay, so neat. Alright, let's do 478, okay? 478. What is the role of H partially positive? H partially positive. Nó gọi là cái điện tích bên trên cái nguyên tử hydrogen, bên trên cái phân nguyên tử hydrogen nó có một cái điện tích dương tạm thời, một phần. So on that hydrogen, you have a partially positive charge. What is the role in, cái tiếng Anh kiểu gì thế này? What kind of English is this? What role is H partially positive playing in the addition reaction of HBr over ethane to form bromoethane? So phản ứng cộng, addition reaction. HBr, ethane, C2H6, ethane mà, phản ứng cộng này. Ethane, to form bromoethane. Thầy nghĩ cái sách này có khi sang ghi sai đề á. I think probably there's something wrong here, I would say. Nó phải là có nối đôi mới đúng. It must have a double bond, I think. Bởi vì cái phản ứng này đâu có diễn ra đâu. This one doesn't happen, isn't it? Cộng vào mà nó làm gì còn chỗ đâu cộng. Addition means like they come together, but there's no more bond to break in here. No double bonds, whatever. I think, let me see. Bromoethane.
Something really wrong here. Nó nói là cái H của cái HBr á, nó có một cái điện tích dương tạm thời trên đây, một phần bên đây. They say that the H here with a partially positive, there is a partially positive charge here. So what role does it play? Nó đóng vai trò gì? So look at his name now. Is it a catalyst? Nó có phải là cái xúc tác không? What do you think? Nó tùy vào cái phản ứng nó tấn công vào đâu nữa nha. It also depends like the reaction, where does it attack? So a positive thing will attack into something negative. Cái gì đó mà nó dương nó sẽ tấn công vào cái gì đó âm. So in the bromoethane, H is 2.2, carbon 2.5. Carbon là 2.5 về độ âm điện. H là 2.2. What's the answer then? B. They say it's a nucleophile. A nucleophile, một cái gì đó yêu hạt nhân. Hạt nhân đây chính là cái C á. So basically a nucleophile to love the nucleus or carbon. Nó tấn công vào cái carbon. So they say that the H attack into the carbon. Which makes sense because you have to attack into the double bond, isn't it? Cái bài này chắc là in đề sai rồi, nó phải là 18 mới đúng. In this question, I think it has to be 18. Like HBr plus C2H4. Nó phải có một nối đôi. It must have a double bond, isn't it? To attack into. So the H will attack into the double bond. So it's a nucleophile. Cái H nó tấn công vào cái nối đôi của cái C2H4 này. Tức là tấn công vào cái carbon. Tức là nó yêu hạt nhân. Nucleophile. Electrophile is what does it mean? An electrophile love electrons. So it loves something more negative. Nó sẽ yêu cái gì đó mà negative hơn, tức là bản thân nó phải là cái positive. If it's an electrophile, it will attack into the electron something. So it means itself must be a positive thing. Một cái dương nó phải tấn công vào cái âm, đúng không em? Tức là nó yêu cái electron, yeah. You know what I mean? Yes. But this is getting more complicated. Bây giờ chúng ta đang đi đến một cái gì đó rất là khó nhằn rồi đó. Because we are going to Haber process now. So let's look at question 479. Haber process. What is a Haber process? There. The Haber process is used in the manufacturing of ammonia from nitrogen and hydrogen. Quá trình tạo ra NH3 từ N2 và H2. So you can see the Haber process here. There. This is a brief summary. Nitrogen from the air and then hydrogen from natural gas. Combine together in 1 to 3 by volume. Kết hợp cùng nhau tỷ lệ 1:3. 1 nitrogen, 3 hydrogen. 1 nitrogen, 3 hydrogen. And under this much of pressure and temperature, an iron catalyst. Nó phải áp dụng với là 200, áp suất là 200 atm nè, nhiệt độ là 400 đến 450 độ C nè, và có xúc tác là chất sắt nha. Iron catalyst.
So you have ammonia gas. Ammonia turn to liquid. Cái NH3 này từ dạng khí nó biến thành là lỏng. And you have something called liquid ammonia. Mình sẽ có ammonia lỏng. And then if unreacted gas, of course this is an equilibrium. Nó là phản ứng thuận nghịch nha. It's an equilibrium up like left right equilibrium. So it means that a lot of the gas would not react. Nó tức là phản ứng thuận nghịch, tức là rất là nhiều khí nitrogen và hydrogen nó sẽ không phản ứng. So unreacted gas are recycled into the process, of course. Những cái khí ga mà nó không có được phản ứng á, thì nó sẽ được tái sử dụng vào cái này để tạo ra lại NH3. They will recycle into this whole thing to create more NH3. Yeah. Okay. So let's look at this one now. What are the conditions used in industry for the Haber process? Có những điều kiện nào được sử dụng trong công nghiệp ở trong quá trình Haber process? So what is Haber process? Have to write them down. Haber process. It's basically N2 plus 3H2 to become 2NH3. Iron catalyst. 400 to 450 degree. And how many ATM? 200 ATM. Wait, is it 200 ATM? Okay. Phản ứng thuận nghịch nha. It's a two-way process. Okay. A. Room temperature, nhiệt độ phòng. Room pressure, áp suất trong phòng, tức là 1 atm. Room pressure is like 1 atm. Room temperature is 25 degrees Celsius, okay? Nhiệt độ phòng tức là 25 độ C á. Room pressure is of course 1 atm, 1 atmosphere. Iron catalyst và cái xúc tác là sắt is A correct? Is A correct? C. No, it's not correct. B, room pressure is not correct either. C is the correct one. You need iron catalyst, 200 atm pressure and 450 degree. So only C is correct. Chỉ có câu C là đúng thôi. Okay, so question 480. A reversible forward reaction is exothermic. So what is a reverse? Reverse là ngược lại. Reverse means like you go back. A reversible reaction. Một phản ứng thuận nghịch có thể đảo chiều lại được. Forward reaction. We have the word forward reaction. Chiều phản ứng đi từ trái qua phải, nó gọi là đi tới. Đi tới, forward reaction. And we have backward reaction. Đi lùi, tức là chiều phản ứng từ bên phải quay lại bên trái, nó là đi lùi. Forward với backward. Now, a reversible forward reaction is exothermic. Một cái phản ứng đi từ bên trái bên phải đi tới mà nó đảo chiều được, thì cái chiều đi tới này nó là tỏa nhiệt. Forward reaction, exothermic. The forward reaction is the reaction that produces the desired product. Một phản ứng đi tới là một cái phản ứng mà nó tạo ra được những cái sản phẩm mình mong muốn.
Why in industry would a reaction like this sometimes be done under high temperatures? Tại sao trong công nghiệp một cái phản ứng như thế này đôi khi được thực hiện bên dưới nhiệt độ cao? Em phải dùng cái kiến thức về Le Chatelier Principle. Le Chatelier Principle. Mình phải dùng kiến thức về cái vụ mà phản ứng thuận nghịch, thuận chiều, đảo chiều. Cái gì thực hiện với phản ứng thì phản ứng tìm cách nó làm ngược lại. Nhớ cái đó không? Remember Le Chatelier Principle? Đối với một phản ứng thuận nghịch đi thì em thực hiện một cái điều gì lên cái phản ứng đó thì phản ứng nó tìm cách nó phản ứng lại, nó phản ứng lại theo cái chiều ngược lại. Whatever you do to the reaction will try to react to your action in the opposite way, một cách ngược lại. Like for example, you provide high temperature, the reaction will try to decrease the temperature. Giống như kiểu mà em đang cung cấp nhiệt độ cho nó thì cái phản ứng sẽ tìm cách nào nó giảm cái nhiệt độ xuống và ngược lại, em hiểu không? You understand it? This is Le Chatelier principle. Have you learned this one? No. You haven't. Okay, so let's just understand it that way. Whatever you do to the reaction, it will try to counteract it. Bất kỳ mình làm gì cho phản ứng, nó sẽ tìm cách nó đảo ngược lại, counteract it. For example, you try to provide a lot of heat. The reaction will go in the direction to reduce temperature. Ví dụ đi, bạn cung cấp rất là nhiều nhiệt độ đi, thì cái phản ứng sẽ tìm cách nào mà nó tìm cách nó giảm nhiệt độ xuống. Cung cấp nhiệt thì phản ứng tìm cách nào đó nó giảm nhiệt độ xuống. Còn nếu mà mình mà làm cho nó lạnh lẽo, làm phản ứng nó rất là lạnh đi, thì phản ứng sẽ tìm cách nào đó tạo ra thêm nhiệt. Để em hiểu cái chuyện mà nó phản ứng lại không? Nó react vậy không? You understand how it is, right? Nó luôn tìm cách nó làm ngược lại cái điều mà mình cung cấp cho nó. You understand what I'm trying to say? Yes. Okay. Why in industry would a reaction like this sometimes be done at high temperature? Tại sao trong công nghiệp một phản ứng như thế này đôi khi được thực hiện dưới cái nhiệt độ cao? Nhiệt độ cao thì làm sao chuyện xảy ra? What happened in high temperature? The reaction will try to reduce the temperature, right? Cái phản ứng tìm cách nó giảm nhiệt độ xuống bằng cách nào? Nó sẽ hút cái nhiệt đó vào. The reaction will try to reduce the temperature by endothermic. Bằng cách mình hút nhiệt vô by endothermic. Hút nhiệt vô nó làm giảm nhiệt độ môi trường xuống, endothermic. A. To shift the equilibrium position in the forward direction, increasing the yield products. Nó sẽ chuyển rời cái vị trí cân bằng theo cái hướng mà đi về phía trước, tạo ra gia tăng cái sản lượng sản phẩm. Is it? Có gia tăng sản lượng sản phẩm không? Đi về phía forward không? Nó phải ngược lại mới đúng đó. Trong phản ứng này là nó chiều forward là exothermic thì chiều ngược lại sẽ là endothermic. So if forward is exothermic, the other way is endothermic. So if you provide high temperature, the reaction will go endothermic, which is they go backward, right? Nó phải đi backward mới đúng nha. Trong trường hợp này. B. To shift the equilibrium position in a backward direction, increasing the yield of product. Thì đúng rồi, nó backward, right? Yeah. Nhưng mà nó có gia tăng sản lượng sản phẩm không? Does it increase the yield product?
Nó không có tăng sản lượng sản phẩm mà nó tạo ra nhiều cái chất phản ứng hơn thì đúng hơn. It doesn't increase the yield product, but it increase the amount of reactant. Nó quay về chiều bên trái mà, tức là tạo nhiều thêm chất phản ứng. So B is wrong, A is wrong. C, to keep the reaction rate high, increasing the yield the product over time. Cho nhiệt độ cao để mà giữ cho cái tốc độ phản ứng nó cao, tức là tốc độ phản ứng cho nó lẹ, gia tăng cái sản lượng sản phẩm thông qua thời gian. Is it to keep the reaction rate high, increasing the yield product over time? Có phải để gia tăng tốc độ phản ứng cao không? Và gia tăng cái sản lượng sản phẩm thông qua thời gian không? D, to lower the activation energy of reactions, để mà làm giảm cái gọi là năng lượng kích hoạt của phản ứng. E, to make sure that the equilibrium position remains the same, để đảm bảo rằng cái vị trí cân bằng nó y chang nhau, không có di chuyển tới hay là đi lùi thì tới gì cả. So it means doesn't go forward or backward. Which one do you think? Okay, I'll give you a hint. High temperature, of course, a lot of molecules, they move faster, right? And they bump into each other more too. Nhiệt độ cao thì là những cái mol phân tử nó sẽ đụng vào nhau nhiều hơn, nó di chuyển nhiều hơn. What is your answer? C. Check the answer, please. Giờ em xíu mới hết pin. Oh my god. Did you plug it in? C. Cắm pin đi chưa? Dạ rồi, C. Okay, it's C, right? Correct. Like I said, high temperature, the molecules move faster. So in theory, it keeps the reaction rate high because the molecule move faster. They collide into each other more. Nếu mà cái nhiệt độ cao, tức là cái phân tử nó chuyển động lẹ hơn, thì chắc chắn nó sẽ đụng vào nhau, phản ứng nhiều hơn. So reaction rate high. So over time they would increase the yield. Cho nên thông qua thời gian kiểu gì nó cũng sẽ tăng cái yield. Okay, question 481. Which of these reactions are oxidation reduction reactions? Những phản ứng nào sau đây là phản ứng oxy hóa khử? Please look at those options and tell me. To know if it's reduction reactions, to know if it's redox, you have to look at the oxidation number of everything. Để biết được là nó có phải là oxy hóa khử hay không, mình phải nhìn vào số oxy hóa của tất cả mọi thứ. Okay, you look at that and you tell me. 1. Number 1, calcium 2 plus, oxidation number +2. But become calcium oxide, this is also +2 too. Từ cộng 2 qua cộng 2 đâu có thay đổi gì đâu. Oxygen 2 minus is 2 minus minus 2 become 2 minus. Trừ 2 xuống trừ 2 đâu có thay đổi đâu. There's no change. Number 1 is not a redox. Not a redox. Try again. 2 and Yes. 2 and 3.
Yes, Two. true, correct. Because in number 2, calcium 0 become calcium 2 plus. Oxygen 0 become oxygen minus 2. Trong cái số 2 này, canxi từ 0 lên cộng 2, oxy từ 0 xuống trừ 2. Very good. In number 3, calcium 0 become calcium 2 plus 2. And H plus 1 become H0. Trong trường hợp số 3 này, calcium từ 0 lên cộng 2 và hydrogen cộng 1 xuống còn là 0. How about number 4? Phần số 4 thì sao? Cái oxy nó giữ nguyên. Everything is the same in number 4, right? Cái gì bên số 4 nó cũng giữ nguyên hết. So it's not a redox. Okay, check is it answer D, please? Phải câu D không? D. What? They say 1 and 2? D. Đó em thấy không? Cái phát âm á, do cái phát âm không rõ ràng cho nên thầy bị lầm, thấy không? You see, because of your pronunciation, you have to be very careful. Is it B or D? D, right? Câu D nha. Okay, careful. Now, so question 482. Which of the following is a reason for an increase in electronegativity for an atom in a covalent bond? Cái nào sau đây là một lý do cho sự gia tăng về độ âm điện của một cái nguyên tử trong một cái liên kết hóa trị? Lý do cho sự gia tăng về độ âm điện của một cái nguyên tử trong một cái liên kết hóa trị. Tăng độ âm điện. One, a smaller atomic radius. Bán kính nguyên tử nhỏ hơn. Bán kính nguyên tử nhỏ hơn dẫn điều gì? So smaller atomic radius, what does it lead to? Giờ nguyên tử vậy đi, nó nhỏ hơn thì có phải là cái hạt nhân của nó sẽ dễ dàng bị bộc lộ ra bên ngoài và cái proton bên trong á, nó là dương, nó có thể dễ dàng thu hút những cái thành phần âm ở từ bên ngoài khác như electron không? Tức là nó tăng cái độ âm điện là khả năng thu hút electron từ môi trường bên ngoài, isn't it? Yes. So if smaller atomic radius, it means the molecules become small, the atom becomes smaller. The nucleus is more exposed to the outside, which means the positive protons there is more likely to attract electrons from anywhere else around the atom, isn't it? So it increases the electronegativity, isn't it? So number 1 is could be the reason, right? Câu số 1 có thể là câu trả lời đúng. Okay, check number 2. A larger nuclear charge. Nuclear charge. Điện tích nguyên tử. Bây giờ cái điện tích nguyên tử của nó bự hơn đi. Điện tích nguyên tử lớn hơn, tức là nó có nhiều proton hơn. Thì sao? Thì tức là nó có hấp dẫn những cái thành phần âm xung quanh nó dễ dàng hơn không? Yes. Yes. A larger nuclear charge means like you have more protons in the nucleus. So more positive charge. So it attracts more electron around it. So increase in electronegativity. Can be. Có thể, số 2 có thể. Okay, check number 3. An increase in number of neutrons in nucleus. Sự gia tăng về số lượng neutrons trong hạt nhân.
Neutron nó có làm ảnh hưởng gì đến độ hấp dẫn của electron xung quanh cái nguyên tử không? Does neutron affect the ability of an atom to attract electrons to it? Không. Neutron is neutral. They don't affect anything. Neutrons nó mang điện trung hòa mà, nó chẳng ảnh hưởng gì đến cái khả năng của một nguyên tử hấp dẫn electron đến nó cả. So number neutron increase, it doesn't increase the electronegativity of an atom. So number 3 is wrong. Số 3 sai. Number 4. More electron shells in between the nucleus and outermost shell. Giờ giữa cái hạt nhân và cái phân lớp ngoài cùng nó có nhiều phân lớp electron hơn nữa thì sao? Nó có làm tăng độ âm điện không? Nhiều lớp electron hơn, tức là nó là cái điều ngược lại với lại cái số 1 á. Số 1 thì là bán kính nguyên tử nhỏ hơn, còn này thì nó bự ra hơn nhiều. Nhiều lớp electron hơn thì nó có hấp dẫn electron từ bên ngoài nữa không? Không. Nó sẽ như làm ngược lại, nó sẽ đẩy bớt ra đấy. Tức là nó sẽ làm giảm về độ âm điện. So number 4, if you have more electron shell between the nucleus and the outermost shell, it would repel electron from the outside. So it would decrease the electronegativity of an atom. So number 4 is no. Giảm độ âm điện đúng không? Number 5, a smaller nuclear charge. Điện tích nguyên tử nhỏ hơn. So what does it mean? Less protons, less positivity. So it's the opposite of number 2. Nó ngược lại cái số 2 á. Smaller nuclear charge means less proton in the nucleus, less positivity. So it means it decreases the ability of an atom to attract electron around it. So decrease electronegativity. Number 5 is no. Điện tích nguyên tử nhỏ hơn, tức là trong cái nguyên tử nó có proton dương mà nó nhỏ hơn, tức là ít cái thành phần dương hơn, tức là nó sẽ làm giảm cái khả năng hấp dẫn electron từ bên ngoài của một cái nguyên tử, tức là nó làm giảm độ âm điện của một nguyên tử. Câu 5 là sai, right? So is the answer A? Can you check? A. Good. Good. Các cô dọn phòng, dọn nhà sắp tới đó, I think. Okay, question 4A3. Question 4A3. Which of the following species will produce an amine, an amine or amine, when hydrogenated? Amine là tiếng Việt là amin á. Amin thì có amin bậc 1, bậc 2, bậc 3, bậc 4. So they have, so basically we so we have a lot of things with amines. So we have primary amines, amin bậc 1, secondary amine, amin bậc 2, tertiary amine, amin bậc 3, and quaternary amine, amin bậc 4. So what is hydrogenated? Hydrogenate, that means được cộng H, được cộng hydro vào, được cộng hydro vào. Những cái thứ nào sau đây nó sẽ sản sinh ra một cái amin khi mà được cộng hydro vô? Tức là cái thứ nào sau đây cộng H2 vô nó ra cái amin. Okay. A is an aldehyde. Nhóm CHO á, CHO, aldehyde.
We call it aldehyde. Aldehyde khi mà cộng H2 nó có ra được amine không? Amine không? Amine là phải có nitơ nha. To have amine you need nitrogens. So does A works? No. Aldehyde CHO. Việc Anh. Nhóm CHO đi giờ đi. Khi mà cộng H2 nó có ra được cái nhóm nào có nitơ không? Câu này dễ mà Việt Anh, come on, this is easy. No. Nó không tạo được. Tại làm gì có nitơ đâu mà tạo amine. So there's no nitrogen, so how can it form amine, right? So an alkenes means C double bond O. C double bond C. Alkene là phải có nối đôi. Thì cộng H2 nó có ra được amine không? Double bond C, double bond C plus hydrogen, does it produce amine? Có tạo H2 không? Có tạo ra được amine không? Dạ không. Không được. Làm gì có nitrogen đâu. There's no nitrogen to even produce amine. So B is wrong. A nitrile. A nitrile. Nitrile. Check this one out. I think nitrile. Nitrile, I think. Nitrile nó là nhóm cyanua á, hay còn gọi là CN, nhóm CN á, C3 nối 3 xong N á. C triple bond N. C triple bond N. So you can see that ketones. So ketones is ketone. Ketone is basically trong tiếng Việt là cetone á. So ketone is like C double bond O, right? Carboxylic acid. It's the C double bond O OH. Thì nguyên cái đống này chỉ có một cái C là có N thôi. Thì suy ra cái đáp án phải là câu C, right? Yeah. And all the answers, only C has nitrogen in there to produce amine. Of course C is the answer. Can you check it? Nhưng mà mình phải biết được là mấy cái tên này có nghĩa gì nha. You need to know the namings of these substances, you know, in order to arrive at the answer. Bắt buộc phải biết tên mấy cái này mới biết được là câu trả lời như thế nào nha. C. What? Okay, it's nitrile. Okay, question 484. Which of the following species is in general the most susceptible to elimination? Susceptible. Nó là dễ bị ảnh hưởng, nó bằng chữ vulnerable. Dễ bị ảnh hưởng nhất. Susceptible là dùng cái từ rất là dùng trong y khoa luôn á. Susceptible is a word that we always use in medicine. Susceptible means vulnerable, dễ bị ảnh hưởng, easy to be affected. Những cái nào sau đây thì nhìn chung nó dễ bị ảnh hưởng nhất đối với lại cái sự elimination reaction. Nó gọi là phản ứng tiêu diệt, là phản ứng gì đó? Phản ứng loại trừ. Phản ứng khử ra, loại trừ ra.
Elimination, loại trừ cái gì đó ra, like elimination out something. So first is benzene ring, vòng benzene. As benzene, a benzene ring, vòng benzene. Còn benzene ring. B, an alcohol, một cái alcohol. C, an iodide, là một cái an iodide, là một cái y kéo dài thôi, nó chỉ là một cái y thôi. Iodide. A bromide, it's basically Br, or a chloride, it's basically Cl minus a Cl. Cái nào dễ bị loại trừ nhất? Which one is the most susceptible to elimination then? What do you think? Hmm? Cái nào dễ bị khử ra, bị loại trừ ra trong một phản ứng? Which one is the most easiest to be eliminated out of a reaction? What's the answer? Check answer thầy hay là Check tự trả answer, lời? please. If you don't know, check the answer. C. It's an iodide. Tại sao iodide nhỉ? Độ âm điện thấp. It has a low electronegativity. But what is the explanation? Nó giải thích làm sao? Tại vì hạt nhân của nó ít bị hút mạnh nhất. Tức là nó dễ bị, nó giống như là nó dễ bị ảnh hưởng bởi những tác nhân bên ngoài, tại vì nó không được bảo vệ bởi cái hạt nhân mà của cái phân tử đó. So it means that iodide, because of very low electronegativity compared to bromide, chloride, or anything else, it is less shielded. Iodide is less shielded. Ít được bảo vệ. Lá chắn. Ít được bảo vệ, ít được lá chắn hơn. It's less shielded because because of low electronegativity, it is not really attached very well to the other atoms of the molecules. So in case of a reaction, it is the one that can be taken out easiest by elimination. Cứ liên tưởng là bây giờ ví dụ như một cái gì đó trong một cái tổ chức, một cái phân tử, mà nếu mà em ít có sự liên kết nhất với lại những cái nguyên tử khác, ít có sự liên kết với những cái nguyên tử khác, thì em sẽ dễ dàng bị tấn công hơn, dễ dàng bị loại bỏ hơn ra khỏi cái phân tử đó. Understandable, right? Giống như trong một cái tổ chức, một cái lớp học rồi đó. Những bạn nào mà ít giao tiếp với bạn khác dễ bị ăn hiếp, bắt nạt hơn. It's like that. It's similar to in a class. If people who are not talking to the others much, they are more likely to be bullied. So the same thing happened to iodide. Very low electronegativity compared to bromide or chloride, or alcohol or benzene ring. Cái iodide nó cũng giống vậy đó. Độ âm điện rất thấp, chứng tỏ là nó sẽ không có hấp dẫn lắm với lại những cái nguyên tử khác, và nó không ít được bảo vệ hơn. It's less shielded because of low negativity. So it means easier to be eliminated, dễ dàng bị tiêu diệt ra. Alright, let's do 485, sorry. Why do reactions
where a species dissolves take place when the reaction is exothermic. Tại sao những phản ứng nơi mà một cái thực thể nào đó nó hòa tan, nó diễn ra khi mà cái phản ứng đó nó tỏa nhiệt. Tức là tại sao khi phản ứng tỏa nhiệt thì là cái sự mà hòa tan của một cái chất nào đó nó diễn ra. So it means like when it's hot, when the reaction is releasing a lot of heat to the environment, khi phản ứng nó nóng, nó tỏa nhiệt rất nhiều đến môi trường, thì tại sao là có sự hòa tan nó diễn ra? A. The surroundings are hot, những cái xung quanh môi trường nó nóng. B. There's a decrease in entropy after reactions, có sự giảm về entropy sau một cái phản ứng. So what is entropy? Entropy is disorderness, độ hỗn loạn. Độ hỗn loạn, em hiểu cái sự hỗn loạn không? Hỗn loạn tức là cái sự mà nó tùm lum, mà nó không có trật tự á. Disorderness means chaotic. Chaotic, hỗn loạn. Nếu mà một cái phản ứng cái entropy nó cao tức là cực kỳ hỗn loạn. Còn nếu mà entropy nó thấp tức là nó rất trật tự. There's a decrease in entropy after reaction, có sự giảm về độ hỗn loạn sau một phản ứng. Thì nếu mà nó hòa tan ra thì từ một cái chất rắn đi, nó tan trong nước, nó sẽ tăng về độ hỗn loạn chứ, đúng không ra? Yeah. If you have a solid, you dissolve in water, the molecules will just move out, so increase in entropy. It will be more disordered. So B is wrong, right? Câu B sai. A reaction being exothermic has nothing to do with whether or not it will take place. Một cái phản ứng mà nó tỏa nhiệt, nó chẳng có gì liên quan với chuyện liệu nó có diễn ra hay không. Là sao? Tức là liệu phản ứng tỏa nhiệt hay thâu nhiệt nó chẳng liên quan đến chuyện là phản ứng có diễn ra hay không. D. The overall Gibbs free energy. We have something called Gibbs free energy. Năng lượng tự do. Gibbs hay còn gọi là nội năng. Internal energy. Nếu em coi phim chưởng á, nội năng là cái năng lượng mà trong một cái phản ứng mà nó tỏa ra. Gives free energy. Internal energy is like in the kung fu movie, you know, when people's like, you know. If Gibbs free energy is positive, it means that you are gaining internal energy. Nếu mà năng lượng tự do Gibbs mà nó dương, tức là sau phản ứng em được cộng thêm, em được có thêm năng lượng, tiếp thêm năng lượng. And if Gibbs free energy is negative, it means you're losing your energy to the surrounding. Nếu năng lượng tự do Gibbs mà âm thì tức là em mất năng lượng ra môi trường. So what is the answer of the book then? Cuốn sách nó trả lời sao? Trả lời câu E. Which one? E. E phải không? Okay, it's E.
overall Gibbs free energy is negative, it means you're losing energy. So look at this one. When the reaction is exothermic, you are losing heat to the surrounding environment. So of course, you are losing internal energy or Gibbs free energy. So that one is negative. Đương nhiên nếu mà phản ứng nó tỏa nhiệt ra môi trường, tức là mất nhiệt ra ngoài rồi, thì nhìn chung là em sẽ bị mất năng lượng. Cái năng lượng tự do Gibbs hay là nội năng của em nó sẽ bị mất đi, nó negative. Nhưng mà mấy cái còn lại nó vớ vẩn lắm, thiệt sự. The other answer just like no. So E is the right answer. Anyway, we should stop here, I guess. Lần sau làm từ 486 nha, ghi lại nha. Can you write it down? 486 is what we will continue next time. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.